Hello, my name is Janice. I'm marketing manager of Taiwan. 我认为学生可以沉浸在英文的学习环境中，并且使用听说读写于日常，这样的效果能有效提升学生在英文沟通的频率，以利 practice makes perfect， 让学生熟能生巧。我想能让大家想到的，就第一个是校园的紫色梦幻，再来是我们相对是 CP 值性价比比较高的学校，再来我们的课程拥有弹性的客制化。Hello, my name is Gon, and I am the marketing manager for Japan. 最初はリラックスした気持ちで来る生徒さんも多いです。しかし CG での生活や他の生徒さんとの関わりを通して英語が身近なものになっています。また講師との授業を重ねていく上で特別だった英語が身近な英語に変わって気づけば自然と英語が話せるようになってくるはずです。CG を3つの言葉で表すなら集中、サポート、成長だと思います。これは集中して勉強ができる環境、サポートしてくれる講師や我々マネージャー、その結果自分の成長がしっかりと感じられる。CG アカデミーはそんな学校になっていると思います。Hello, my name is Nia. I'm the marketing manager for Vietnam. Cơ sở Sparta là một sự lựa chọn hoàn hảo cho những ai sẵn sàng thách thức bản thân, tập trung hoàn toàn vào học tập, có mục tiêu rõ ràng và mong muốn đạt được một kết quả vượt bậc trong thời gian ngắn. Với lịch học cường độ cao lên đến 12 tiếng mỗi ngày kết hợp với chính sách EUP, sử dụng tiếng Anh trong khuôn viên trường, giúp học viên rèn luyện khả năng phản xạ, tư duy bằng tiếng Anh một cách toàn diện, nhanh chóng và hiệu quả nhất. Đó là 3 từ kinh nghiệm, tận tâm và linh hoạt. Về kinh nghiệm, với hơn 20 năm giảng dạy, CG đã xây dựng những chương trình học bài bản, phương pháp giảng dạy hiệu quả, cam kết mang đến chất lượng đào tạo cao nhất và môi trường học tập toàn diện. Tận tâm, CG có đội ngũ giáo viên chuyên nghiệp, tận tâm, luôn đồng hành và hỗ trợ học viên trong suốt quá trình học tập, mang đến sự linh hoạt tối đa. Có thể thay đổi cơ sở học miễn phí ngay cả khi đã nhập học. Học viên có sự lựa chọn và điều chỉnh kế hoạch học tập trở nên dễ dàng hơn. Hello, my name is Kiana, and I'm the marketing manager for China. 学校设有篮球场、游泳池、健身房，同时我们提供教练供学生指导，所以学生课后的选择还是挺多的。同时，如果学生周末有时间的话，也可以参与我们的一日游的活动。我会选用梦幻子，高性价比以及高服务。Hello, my name is Daniel, and I'm a Korean manager. 단어 시험과 에세이는 학생들의 영어 기본기를 다지는데 정말 중요한 역할을 하고 있는데요. 단어 시험을 통해서 어휘력을 꾸준히 늘릴 수 있고 풍부한 어휘는 말하기 표현을 훨씬 더 자연스럽게 만들어줄 수 있습니다. 또한 에세이를 쓰면서 자신의 생각을 논리적으로 정리하고 설득력 있게 표현하는 연습을 할 수 있습니다. 그래서 이 두 가지가 함께 이루어질 때 학생들은 시험용 영어가 아닌 실제로 활용할 수 있는 영어 실력을 키울 수 있습니다. 바닐라드 캠퍼스 근처에는 수구문몰카도 야시장, IT파크, 그리고 아얄라몰을 학생들이 가장 많이 찾는데요. 특히 수구문몰카도는 다양한 필리핀 음식들을 맛볼 수 있어서 주말이면 많은 학생들이 방문하고 있습니다. 스파르타 캠퍼스 근처에는 오션파크, SMC 사이드몰, 1코스가 인기인데요. 오션파크에서는 필리핀에서만 볼 수 있는 희귀한 해양 생물을 구경할 수 있어서 학생들에게 꼭 추천드리고 있습니다. Welcome to CG!